của Lưu Sơn Tự. We are very happy to have so many of you come on Sunday night. And we realize that you have a very busy schedule, and you take the time off to come to the temple. That makes me very happy. Cảm ơn quý vị được bỏ thời giờ tới tham dự cái thiền thất này. Thì giờ quý vị rất là quý báu. And in particular, I want to acknowledge that it's okay. It's okay. Don't worry. We used to it. They all start like that in a few years. You know, they become so quiet and so well behaved, and they get the message eventually. We have a boy who started like that. He was climbing all over the cushions and making a lot of noises and crying and screaming. And 6 years later, he's so well behaved. Quý vị đừng có ngại mấy em bé vào chùa đó thì cái truyền thống chúng tôi là để nó tự do, la hét, khóc, làm gì cũng được, chạy ngồi trên đầu thầy cũng được, không sao. Tại sao vậy? Không need mình khuyến khích nó vào cho nó tự do, nó có cái lực, nó phải xài, không thể nào mà cản nó được. Thành cứ để nó tự nhiên, từ từ nó sẽ. Right? See, you got it already. Very fast boy. Okay. I want to acknowledge, as I was saying, a group of people in San Jose who came here today. And how long you gonna stay here? Như là thầy muốn hoan nghênh cái nhóm từ San Jose tới đây tham dự cái Phật thất này. Cái gì ở đây được bao nhiêu ngày? Được bao lâu? Thế sao về hả? Okay. There's someone are leaving on Friday. So it's a lot of personal sacrifice for all of you to come. And we're glad that you decided to come here today. And thầy cảm ơn quý vị bỏ thời giờ tới tham dự. And I also want to look around. You see that we have quite a few. Our temple may be small, but we have quite an international assembly. Young and old come, and people from different continents, different countries, and so it's quite a pleasure to share these cultivation with all of you. Thành quý vị nhìn như vậy, mình cái chùa nó nhỏ nhưng đều quen rất nhiều người tới đây từ quốc gia khác nhau, chủng tộc khác nhau, ngôn ngữ khác nhau, tới cùng tu chung với nhau. And let's see. So why are we practicing Buddhism? Cái Phật giáo là cái gì? You see, it's very difficult to lecture to such a diverse group. People who are very knowledgeable, as well people are not knowledgeable at all. I'm not looking at anyone in particular. Those who are new to us, feel free. This Dharma talk is open-ended, meaning that if you have any questions, you have any things that bothers you, you'd like to discuss, bring it up. Please feel free to do that. It's free-flowing, and nothing is off limits. Okay, nothing is taboo. So feel free. Okay, it's a sharing of experience, sharing of mutual learn from each other. Okay, so if you have a question, you're not clear about something, please raise your hand, and we will be glad to explain to you. Thành ra mỗi lần nói pháp như rất là khó, tại vì cái trình độ mọi người nó khác nhau. Nhiều người quý vị là biết Phật và tu đã lâu rồi, cũng tu lâu hơn thầy nữa. Còn nhiều người thì mới tu, mới không biết tu, rồi không muốn tu mà mới muốn tò mò về Phật giáo. Thành ra quý vị có thắc mắc gì, yêu cầu quý vị cái tự nhiên mà giơ tay anh hỏi, đừng có ngại gì hết. Khi nói pháp này là một cách rất là cởi mở. Ai thắc mắc gì mình đem ra mình bàn tán với nhau để học hỏi với nhau. Okay. So it helps to remind all of us the nature of Buddhism. Trước tiên thầy muốn bàn về cái ý nghĩa của Phật giáo. Buddhism was started by this prince, the Buddha, Shakyamuni Buddha.
he came to our world because he's concerned about a serious problem for humanity. Đức Phật lại cái xuất thế này để giải quyết một vấn đề rất là lớn lao cho cái loài người của chúng ta. What is this problem? He sees that we have the serious problem called birth and death. Đức Phật rất thấy chúng ta có một vấn đề rất là lớn lao là cái chuyện sanh tử. And such a serious problem. And yet he says, mankind is like the little boy there. You may be mature, you may be very smart, very wise, but just like him, you're running around playing with your toys in a burning house. Thành ra Đức Phật cho một ví dụ trong kinh Pháp Hoa nói rằng cái loài người đó, giống như cái em bé vậy, chạy lui chạy tới vui vẻ vui chơi với đồ chơi mà trong cái nhà cháy mà không có biết nhà đang cháy. The problem with humanity is that if we don't realize that we are inside a burning house. It's a very dangerous place. This world is a very dangerous place. And we're so oblivious to it. We're so oblivious to the danger that Đức Phật nói là chúng ta, những con người, Phật giáo là cái tôn giáo duy nhất mà dạy rằng là con người là cái cuộc sống của nhân loại nó rất là nguy hiểm. It's very dangerous. Our life is very dangerous. Our existence is in danger. Okay, like we are in a burning house. Our house is burning. Cái nhà nó đang cháy. Thank you very much. Okay, why is that? Why so pessimistic? Tại sao mà bi đát như vậy? Because it's true. I know sự thật. Okay, I bring to your attention this venerable Bhikshuni, the venerable nun here, she called that. Okay, her son, who's younger than many of you, okay, got into an accident. Okay, got into bị xe đụng phải con, bị tai nạn xe hơi con trai đó, phải không? Her son has gotten into a car accident and he passed away. So life can be taken away from us just like that. Thành cuộc đời, quý vị biết không? Con của sư cô này, có một lời chia buồn của sư cô, hay chùa thuê một lần nữa chia buồn của sư cô, cậu con trai mà đã qua đời tại vì bị tai nạn xe hơi. It could happen to any of us. Okay. And what happens after you die? Thì chết rồi cái gì xảy ra? After you die, the Buddha teaches, in the Buddhist teachings, he's very detailed about it. Actually, the Buddha is the most detailed, has the most detailed description of what happens to us after we die. Phật giáo là cái tôn giáo duy nhất mà có lời dạy rất là chi tiết về chuyện gì xảy ra cho chúng ta sau khi chúng ta chết. Okay? After we die, we become a ghost. Sau khi chúng ta chết, chúng thành con quỷ. Most of us, the overwhelming majority of us will become a ghost. Okay? Đa số chúng ta sẽ thành con quỷ. And you suffer hunger, you suffer thirst. Quý vị sẽ đói, quý vị sẽ khát. Okay? And among other miseries, mà có những cái khổ dễ sợ. And that's a process we all have to go through. Most of us have to go through in order to be assigned the next body. It's called reincarnation. Thì cái đó là cái quá trình mà đa số chúng ta phải đi qua là thành con quỷ nổi trong thời gian 49 ngày cho tới 49 ngày để mà đợi được phát cái thân mới. Cái đó gọi là luân hồi. Okay, and the scary thing about reincarnation is that most people aren't aware of it. Đa số những người không biết về cái chuyện luân hồi này. We are so preoccupied with current life. Ai cũng lo về cuộc sống này. We're so preoccupied with making ends meet, with saving money to buy that a nice car, a nice house,
going on to Europe for vacation or work, or you will. Okay. Quý vị biết không, đa số chúng ta lo làm lụng để mà sinh nhai, để mà mua nhà, để mà mua xe, để mà đi chơi, okay, để vui sướng, and we don't realize that eventually we all have to die. Tất cả chúng ta đều phải chết. You can't avoid it. It's inescapable. Even the Buddha had to die. Ngay Đức Phật cũng phải chết. Okay? And the scary thing about death is that after you die, chances are that you will get things will get a lot worse for you. Tại sao nó cái chuyện chết nó nguy hiểm là tại vì sau khi cái vị chết đó, đa số chúng ta đó sẽ bị đọa. You will fall. You fall to 3 lower realms. Quý vị sẽ đọa vào ba cái ác thú. You either go to the animal realm, okay, or you become a hungry ghost, or you go to the hells. Let me tell you what are those for. Đa số chúng ta đều đọa trong tam ác thú. Ác thú là gì? Là cái loài súc sanh, loài ngạ quỷ và cái loài địa ngục. Nói quý vị nghe. For example, for monks like me and nuns like her, the majority of us, after we die, will go to the hells. That's a fact. I would advise you become a left-home person for that reason. Chẳng hạn như thầy nói cái này chắc cái gì cũng đồng ý, người Việt Nam chắc cũng đồng ý với thầy đâu. Đa số những người xuất gia đó, họ đều bị đọa. The hells, đọa xuống địa ngục. The hells, yes. The hells is the worst place in this universe. You don't want to go there. Not even for vacation. Okay? Not even for sightseeing, because there's no fun there. Biết không? Cái địa ngục là cái nó không phải chuyện vui vẻ đâu. Không nên tới đó chơi đâu. Không muốn biết cái mùi vị đâu. But it turns out, you know what? It turns out, quý vị biết không? Sự thật á. It turns out that most of you, actually all of you, have been to the hells already. Thiệt ra quý vị biết không? Là tất cả quý vị đã tới địa ngục rồi. Would you believe that? Quý vị có tin như vậy không? Huh? You've been to the hells. We've all been to the hells. I've been to the hells. Each one of you have been to the hells. Thầy đã từng tới địa ngục và quý vị đã từng tới địa ngục rồi. But you forgot about it. Quý vị quên mất. That's a nice thing about reincarnation. Usually for most of us, we get reborn again, get a new body, we forgot about what happened. Especially, it's just like when you're alive right now, when something bad happens to you, don't you want to forget it? You don't want to think about it, do you? Okay? See? Ask Marina. Ask her, do you remember you've been to the house? Of course she says, no, of course not. Right? Why is that? It's because of the nature of reincarnation. We cycle through the wheel of reincarnation lifetime after lifetime. Cái luân hồi nó dễ sợ như vậy. Mình cứ lạc động trong cái vòng luân hồi này thì mình đã từng ở trong luân hồi này đời kiếp. Okay? And the process of revolving the wheel is that usually after you get a human body, you fall. Cái sự thật là như vậy là đa số chúng sanh sau khi được cái thân người sẽ bị đọa. That's what the Buddha said exactly. Bởi vì Đức Phật mới nói rất rõ ràng là con người giống như con nít đang ham vui trong cái nhà cháy. That's what he says. Mankind is like a bunch of kids so preoccupied with playing inside a burning house. Okay, we are dying slowly, bit by bit, every day. Death is waiting. Sự thật là cái tử thần nó đang đợi chúng ta.
Nothing you can do about it. It's waiting. It's a matter of time. Yeah, you can deny it, but eventually we all have to die. Vì muốn cuối cùng phải chết. Okay, so what do? The human existence, mankind's knowledge. Sự thật là như vậy này. Cái mọi người chúng ta đó, cái sự hiểu biết của loài người đó, không biết gì về cái chết. We know so little about death, don't we? What happens after death? Ít ai mà biết về cái chuyện gì xảy ra sau khi mình chết. That's why we choose to ignore death. We choose. We are scared. We don't dare look at it. Thành sự thật là con người đó, nhân loại rất sợ cái chết. Sợ bằng cách nào? Không dám nhìn cái chết, không dám nhìn rõ hơn. Tại sao? Không có cái gì nói, dạng như tại chuyện gì xảy ra nên chịu. So it's just this death thing here is hanging over our head. Cái tử thần nó như cái dao nó treo trên đầu chúng ta vậy. Okay. And that's what the Buddha says. It's terrible. How can you be so oblivious to this imminent danger? You think that 30 years, 50 years is a long time? No, it isn't. Because when you fall, let's say to the house, quý vị đừng có nghĩ là 50 năm, 60 năm là lâu đâu. Rất là ngắn, như cái búng tay vậy thôi. Là một khi mà quý vị đọa xuống địa ngục, như là trong tương lai có thể thầy xuống đó. Like in the future, I'm likely to go there myself. Remember? And when you go to the hells, you be there, and it's the hells are for you to get tortured and punished for your bad deeds. Cái địa ngục là cái chỗ để quý vị bị tra tấn mỗi ngày, mỗi đêm, để mà bị trừng phạt cho những cái thói quen tật xấu mà chúng ta đã tạo trong quá khứ. You get punished for your past mischiefs, evil deeds. Okay, that's what it's for. It's not for vacation. It's for torture. Okay, địa ngục nó như vậy. Okay, and another characteristic of the hells is that once you fall to the hells, you'll be there for millions and billions of years. Quý vị lúc mà đọa địa ngục là bị kẹt ở đó rất là lâu, bị tra tấn rất là lâu. So you think that to spend our efforts to earn a good living right now in the process of making a living and in this world we do bad things. We steal. Yes, ma'am. Is this categories or is it different kind of? One lifetime in the hells is about billions of years. One lifetime. And usually you go through billions of lifetimes in hell before you can get out. Human years, yes. Yes. Okay? Does it help? This is what the Buddha taught. I didn't make the rules. Thì chắc cái gì cô này cô hỏi của cái năm là năm người, sao đúng là 5 người. Tại vì cái một cuộc đời trong địa ngục là cả tỷ năm của mọi người, mà không phải cái vì tới một đời là quý thoát đâu. Xuống địa ngục là sống một đời rồi là xong rồi chết, rồi xong rồi đi qua địa ngục khác, xong bị tra tấn tiếp. What happens is you go to one type of hell for one lifetime. Okay, then after your time is up, then you move on to the next hell for your next to be tortured for the next group of bad deeds. It's not pleasant, trust me. I don't want to think about it. I don't feel like it takes all the joy out of my existence. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Can a soul be reborn even if they're in the people to the house? Can we be reborn usually? Yes. What happened is that what you call soul right now is
dwelling in your current human body. That soul migrates to the next body. The next body happens to be a hell being down there. And you live there for a long, long time to be tortured. Never heard of it before? It's very bad, trust me. It's scary. If you don't know anything else and just look at water, is it possible maybe to just accept and just, it's okay? Okay, what? Accept what? You are healthy and just live there and you don't know anything else, right? Because the reason you go to the hell is because you hurt others, you harm others, okay? And you inflicted pain on others from the laws of cause and effect, okay? Because you did evil deeds, and those created the seeds for you to be tortured and to get the retribution in future lives. Eventually you get to the hells. That's what all these things come together and make you suffer, and you receive torture. Just like here, hell on earth is the prisons. Okay? If you do something bad, you break the law, they catch you, put in prison. You see? That's a similar kind of system. Except that the hells is a lot worse than the prisons. A lot worse. Yes? If you don't know anything else and just know that you are a hell being, or you know is the environment of hell, how do you know you're suffering? Maybe they just think it's a regular life. What is the question again? If you're born in hell, yes, and that's the only thing you know because you already forgot everything, right? Right. So that's the only thing you know is the suffering. How do you know it's suffering because you don't know anything else? You have a body. When you get pinched, don't you have pain? See, you do have pain. Người ta thắc mắc về cái chuyện mà địa ngục. Người ta hỏi của cái địa ngục sao nó sao? Thì quý vị thấy không? Cái người ngoại quốc người ta không biết cái chuyện này luôn nữa. Dễ sợ. Thành cái phần nó rõ ràng, nó hay lắm. Nhân loại một cách mà mê muội cách lạ lùng luôn. Cái địa ngục cái tam ác thú nó đợi chúng ta mà cứ phê mà lo ham vui không. Lo gì đâu không. Okay. What happens is this: the body you have in the hell, you have a body and you torture, just like over here. You cut up, and you have a cut. It hurts. Same thing with the hells. They actually are tortured. Yes. Well, you know, if you are even on the all anything spiritual, and you are letting human Dharma, we are basically suffering. When if you are now aware of the suffering, you don't have suffering. Yeah. So if you are helping being in hell and you are suffering, and you actually don't know it's suffering, right? Because it's all the only thing you know. It is. You do know suffering. Okay. Yeah. You don't like it, and so your mind. Let me give you this analogy for you. Cái người ta không hiểu. Cô này cô thắc mắc câu hỏi tại sao mình vào địa ngục thì nếu mình chỉ biết cái khổ, mình có biết cái sướng thì đâu có khác gì đâu, thì nó đâu có được. Cái thân quý vị cái gì mà cái nhéo nó đau nhé. Khi mà có cái thân á, thì người ta tra tấn gì quý vị sẽ biết đau. Okay. The nature of the hell's existence is that you go there to experience pain. That's all you do. Here you are more, as humans, you are more blessed. Cái địa ngục á, thì quý vị tới đó để chịu cái khổ thôi. Cái mọi người mình thì mình có khổ có sướng. In the human realm it's different because you are more blessed. Therefore you have sometimes you have pain and sometimes you have pleasure. You look at your existence, you see that you have more pain than pleasure. Think about it. The pleasure only lasts for very short compared to the pain you have to go through. Work 8 hours a day, right? 10 hours a day for most of us. You see that? Not Mireya. Mireya is not working. Yeah, she's okay. Cái đó là cái sự khác biệt giữa cái địa ngục với là loài người. Người chúng ta có phước báo, thành địa ngục rồi quý vị tới rồi thì chỉ khổ thôi. Còn là người cái việc có biết còn khổ còn có sướng. Tại cái vị tương đối có phước báo nhiều.
Okay. So far, so good. Yes, sir. You have a question. Yes. The deeds that are committed in this life Yes. and the intention Yes. that's behind the deeds in terms of the purpose of what you are bestowing upon others in terms of applying some form of pain or suffering or Right. evil deeds. Right. Does that transfer into the health system uh, based upon the intent that you had when you did what you did? Yes. And that construct of your intention define the hell, because what would be hell for this person would not be hell for this Very person. good. Very good. So, Excellent. and then coming to realize that that is a construct. Does that liberate you or ultimately either shorten or nullify? We come to that. We very sharp, very very smart question. Ông Liên Ngoại khéo lắm, họ khôn lắm. Ngoại là cái ông Ngoại cái nhân, để là cái địa ngục là sao? Let me give an example to clarify, để cho quý vị một cái ví dụ. Okay. If let's say you into sales, and let's say you sell your mother a car with a cracked engine. No, I'm kidding. Let's say you lie to people, you cheat people in order to get them to buy things from you. Ví dụ một người buôn bán, người ta lừa gạt người khác để mà lấy tiền người khác. For example, it could be me. I say, oh, trust me. Như ông thầy như thầy á, cũng là cứ qua như chuyện buôn bán ra. Thầy nói là quý vị tin thầy đi, cúng dường cho thầy đi. Okay, thầy sẽ cứu quý vị cho. I say, I'm a monk. I say, donate money to me. Give me money, because when you die, I helped you. Okay, I can't help you, so I'm cheating you. I'm stealing from you. And thầy nói là quý vị đừng có tin thầy đi, cúng dường cho thầy đi. Thì lúc quý vị chết, thầy sẽ giúp quý vị. Mà thầy làm không được, and I can't do that. Okay, what happens? Then there's one type of hell that will await me. Thì có một cái loài địa ngục nó đang đợi thầy nếu thầy làm chuyện đó. Okay, and this kind of hell is a hell of hanging hooks. Một cái loài địa ngục, cái loài mà địa ngục của cái lưỡi câu. What happened is that when I go down there, okay, I don't have to tell you about the other salesman, but you know it's the same concept. Okay, thầy không cần nói kể những cái người khác, thầy nói người khác sẽ đụng chạm quý vị, thầy nói cái chuyện cuộc đời thầy cho nó dễ đi, cái nghề của thầy cho nó dễ đi. Okay, nếu thì lừa gạt quý vị, okay, lấy tiền quý vị, lừa gạt quý vị, thì lúc mà chết sẽ rớt xuống cái địa ngục, một cái loài địa ngục á. Loài địa ngục gọi là cái ngục có cái móc câu. Okay, when I go there, okay, I will be hung by my tongue. Okay, I'll be tortured by hanging by the tongue. Okay, I don't know if it ever happened to you before. It hasn't happened. I don't remember how it's like, but I can imagine it could be very, very painful. Người thấy nó đau đớn dễ sợ. Dùng cái lời nói của mình đưa ra người ta, móc cái lưỡi, kéo ra. Okay, you hang by it, so it tears your tongue. Okay, that's one type of hell. Đó là một cái thôi. And another type of hell as well also awaits me. Còn có một loài địa ngục khác đợi thầy nữa. Okay. This kind of hell, okay. There are two mountains that as I run away from my current hell, there's a mountain, two mountains would move and then smash me in between and crush me to death. Okay? And I assure you, for my fooling you like that,
I should go through about a dozen of different hells. Nhưng quý vị biết không, những thầy như thầy nói trường hợp như vậy, nếu như mà thầy đi lừa gạt làm những điều đó thì thầy nói trước quý vị biết, những người mà làm như vậy sau này sẽ qua ít nhất 12 cái loại địa ngục khác nhau để mà trả lại cái nghiệp, cái ác nghiệp. Phải không sư cô đồng ý không? Sư cô cười cười, bữa nào mà thọ cụ túc giới thì cô sẽ thấy còn nguy hiểm hơn nữa. Okay, does it help? Yes. Okay, so you see, each particular type of evil deed, okay, plans the cause for the different type of hells that are awaiting for you when the conditions are right for you to undergo retribution. Thành một cái ác nghiệp đó, nó tạo cái nhân để thành cái địa ngục, cái loại địa ngục khác nhau để mà cái bị tra tấn để trả lại cái ác nghiệp này. So far so good. And you know what? Since we've been revolving the wheel for so long, we have so many of those seeds awaiting. Nên quý vị biết không? Chúng ta đã từng luân hồi, tất cả chúng ta đã từng luân hồi là bao nhiêu là vô thị kiếp rồi, vô lượng vô biên kiếp. Thành những cái chủng tử đó nó có đầy hết, nó đang đợi. So we have plenty of these seeds. You have it, I have it. Okay? Nghe rõ không? Is it clear? We all have it. Thầy cũng có đầy hết đó, không phải riêng quý vị đâu. I'm not above it, we're not above it. Không ai khác nhau hết. Okay. So what's the difference? That's what he's leading to, right? We have all these seeds. What to do? Những cái chủng tử nó có rồi, làm gì bây giờ? They are waiting for the right conditions for you to fall. Thì cái chủng tử nó có rồi. It's just like farming, giống như quý vị trồng trọt vậy đó. Trồng cái nhân phải cần phân bón, phải cần nhổ cỏ, phải cần tưới nước, phải cần mặt trời. So when you plant the seeds, you need to water it. You need to add fertilizer. You need the sun. You need to weed, right? So you need the different conditions for that to come to fruition. Phải có những cái đủ nhân duyên, cái hạt nó mới thành cái cây được. Okay, same thing. The seeds we have for the hells need the conditions for that, for us to fall. Thành cũng tương tự như vậy. Những cái chủng tử chúng ta có để đọa đó, trong tam ác đồ đó, nó có sẵn rồi. Bây giờ đợi cái nhân duyên để mà chúng ta đọa thôi. Similarly, the same fashion, you did also many good things. I too did many good things. Cũng trong cái ý nghĩa như vậy, cũng tương tự như vậy. Thầy cũng như quý vị đã từng tạo biết nhau như bao nhiêu chuyện tốt. Okay. I remember, you know, I used to help an old lady cross the street. Thầy nhớ lúc trước có dẫn bà già đi, dắt bà già qua đường. Okay, that's a good deed. Or there's a man that I drove by who said, put a sign said, homeless, please help me, need food. Hoặc là thầy nhớ lái xe ngang có cái ông già râu xồm xoàm, da đen ngông, có ban để cái bảng đó là tôi là không có nhà cửa, tôi cần tiền để mà ăn. So I picked out $1 and give it to him. That's a good deed. Okay. Lấy tiền đồng ra cho cái ông già đó. Okay. Thành ra những cái chủng tử tốt á, mình có. We also have a lot of good things we did, right? No one is totally bad. Không có ai hoàn toàn ác hết. Okay. So those good deeds will bring us to ascend, help us ascend to a higher realm. Thì những chủng tử tốt đó giúp quý vị thăng những cái quả tốt hơn. Okay. So what happened is that the Buddha, when the Buddha brought Buddhism into the world, is not for the express purpose of scaring you. Okay.
Thành Đức Phật đem cái Phật giáo tới thế gian này, cái mục đích đó không phải để mà dọa cái gì. Okay. The purpose is to give you information, to do something about it. Cái mục tiêu của Đức Phật dạy cái này, dạy cái Phật giáo để cho quý vị cái sự hiểu biết để mà chọn con đường đúng. Yes, sir. In the analogy of the seed is experiencing a death. The seed is falling into like a pile of manure, so to speak, of what one has generated over their life. Right. The return and the gestation of the plant that comes from the death of that seed, is that transferred on the rebirth side, some kind of a way where it's still. Okay, and since you're interested, I will explain the process that goes through that most of you will go through. Câu này ông hỏi tiếp là cái chuyện mà khi làm sao mà có cái thần. You ask me about how you get the next body. That's what you were asking. Yeah, and that process that you went through before being Right. growing out of the pile of. Right. Okay. After you die, you go see a judge called King Yama, who looks at your past deeds of this past life. Sau khi quý vị chết, quý vị sẽ tới gặp Diêm Vương. Diêm Vương sẽ đem cái sổ coi những cái nghiệp quý vị tạo ra trong cuộc đời vừa qua. Okay. He looks at your karmas, the karmas you created this past life. Then from based on that, he'll decide on what body you're gonna get. Thành ra cái nghiệp quý vị tạo cuộc đời này đó, nó có ảnh hưởng rất lớn lao về cái thân quý vị sẽ có đời sau. Vậy vì ngài Diêm Vương, ngài sẽ xét cái đơn quý vị, xét cái hồ sơ quý vị và sẽ quyết định, sẽ cho quý vị cái thân này. So he'll look, the King Yama, that judge, will look at your record. He says, on one column it says all the bad deeds you created. Okay? Một cái cột là những cái ác nghiệp của quý vị tạo ra. And then the other column is all the good deeds you created this past life. Cái cột khác là những cái thiện nghiệp quý vị đã tạo ra cuộc đời. And he takes the balance. He'll decide where you go. Cái sự ngài Kim Vương mới là dùng cái tổng cộng là ngài quyết định là quý vị sẽ đi đâu. Okay? So for example, that nun's son, hạng như it's very real. Cái hạng như cái người con trai đó, cái ông đó mới có đời đó. Okay. Okay. Suddenly he got into a car accident and died. Cũng như đụng xe cái chết. Okay. So what happens right now? What happens right now? As it based right now, his record right now. Okay. Hiện bây giờ cái hồ sơ như vậy nè, cái xấu này á, nó nặng hơn cái tốt. So he's destined to fall. Hiện bây giờ, okay, cái chuyện khi mà ông chết đó, là ông đang trong đường đỏ. He's falling to, I can't tell you. I don't want to tell you. Okay, so it's private things. I think we should respect that. Cái chuyện mà thầy không dám nói ra, tại vì cái chuyện về riêng tư gia đình người ta thì mình nên nói cái chuyện. Thì chỉ nói là cái đại khái cho quý vị thấy ấy, là cái hồ sơ hiện bây giờ khi mà ông đã qua đời là đang bị đổ xuống. Okay, that's the situation. Cái tình hình là như vậy. And so what happened is that the Buddhists, they have an approach. Cái Phật giáo mình nó có cái hay từ đó là Đức Phật dạy có cái phương pháp để mà giúp đỡ.
So during this phase, this transition phase of 49 days, up to 49 days, if the surviving relatives or friends help create good deeds during that period, then it gets added to his record. Trong thời gian này mà làm những việc tốt thì cộng thêm vào cái hồ sơ ông này, thì như vậy ông này sẽ được gỡ. So that in that way, the good seeds, the good deeds will outnumber the bad deeds. Then he will escape the fall. He will not fall. Nếu trong thời gian này mà tạo những cái nghiệp tốt mà nhiều hơn để mà nó lấn cái nghiệp ác thì sẽ không bị đổ. That's the nature of the thing. You see, Arjuna, did you know that? Có việc ngoài ra những người mà người mà tu người cái vị đã tu lâu rồi cái biết này, thì hỏi những cái người ngoài quốc là hỏi cái vị những người không phải Phật giáo có biết cái chuyện đó không? Did you know about that? Yeah, you can during that phase. During that phase, you still can help them. Is that like a bar? Yeah, it is the phase where well we have 7 weeks, 7 times 7, in order to affect the future of the deceased. You know, it turns out the Westerners don't know about this. Cái vị thấy người Á Đông mình, cái văn hóa người Á Đông mình rất là đặc biệt, kiểu đó mình có những cái sự hiểu biết mà người Á Đông mình mới có thôi, còn người Tây phương ta không biết cái chuyện này. What happened is that, for example, most Westerners, you go to Louisiana, you have a funeral, they have a marching band, they have jazz, and it's very sad. At the end, it's dance on the street. Okay, that does nothing for the deceased. What's good about that? The pineal gland also has a 49-day, just incidentally, whatever, gestation period for a newborn child, where the pineal gland happens to activate in a gestating child at the same 7 times 7. Just there's something magic about the 7 times 7. Right. Now, what I was going to ask you about that was going through that process where he's able to pass through being faced with things that turns out to be constructs of his own mind, whatever. And he goes through. What I wanted to know was, at that 49 days, is that associated with that particular soul being reborn through into a new actual physical shell? Yes, it is. So after death, we all have 49 days that can further help decide our future body. That's what the Buddha taught. Okay. Thằng quý vị biết, sau khi chúng ta chết có được 49 ngày, cái người Tây phương ta biết cái chuyện đó luôn. What happened is that, in the same vein, the Westerners during the time period, if they do the wrong things on behalf of the deceased, it gets added to his record on the negative column. Yeah, it works both ways. Think about it. It's fair. If you do good things, it gets added to the positive column. You do bad things, it gets added to the negative column. He falls further. Thanks a lot. And it turns out that many Westerners as well, many Asians who don't know. So during that period, let's say, let me relate to Westerners for your sake. Những người Tây phương đa số người ta biết thời gian đó, thì sau 49 ngày người ta mở tiệc, ta mổ heo, mổ trâu để mà ăn mừng, để mà tiễn đưa cái người quá cố. So some of you might decide to have a feast and kill a pig, okay, in Hawaii to escort this person, make sure he has plenty of food, okay. Or the Asian, they were even smarter. They burn a lot of paper, gold coins. Người Á Đông mình khôn lắm, là đốt vàng giấy. You think that helps?
They buy these gold coins made of gold paper to symbolize gold, so that they send this gold to the deceased for the future lives. You said it doesn't work. I said it didn't work. Of course it doesn't work. It's superstition. What's good about this piece of paper? You think you can fool me? You can't fool me. How can you think you can fool the other beings? Think about it. It's nonsense. Mình kể như người Á Đông mà thầy đi nhiều cái đám tang người Á Đông, họ nhất là người Trung Hoa đó, người ta làm cái tiền giả đồng vàng, bằng mực vàng, đồng tiền bằng vàng giả, ta đốt theo. Or some of them even would spend money buying a Mercedes in paper. Hoặc là mua chiếc xe Mercedes bằng giấy, là xong đốt trong cái hòm, so they would cremate it along with the body, with the coffin. Okay. Mà thầy nói cái gì, nếu như cái vị nhìn cái đó mà quý vị không nghĩ cái đồ giả, thì cái vị nghĩ là quý vị có thể gạt được Diêm Vương không? Quý vị có thể gạt được cái thế giới kia không? Cái đó là mê tín dị đoan. It's sheer nonsense. Okay. So my point is that most Westerners don't know how to handle the 49 days. That's why the Buddha says, he's very concerned. He says, you guys just are so confused. Đức Phật mới nói là cái đa số chúng sanh nhất là người mê muội quá này. Okay. Isn't the deceased still that linkage between the deceased and here, even with the overwhelming grief and crying and this and that, that the person that has passed on can actually is still linked up with that. Yes. And this allows them to be able to Absolutely. release. Well, let me relate to you. Ông kể gì con cái người chết có liên quan với người sống ở chỗ nào? Thì kể cho mình nghe cái chuyện cháu bà đây. That's her nephew. My nephew in his 20s. Cháu của cái cô này là 20 tuổi. And he was living in what was that, Cambodia? Bên nước Cambodia. And he got into an accident. Bị lái xe gắn máy mà tông chết. Okay. And the family is a Buddhist family, gia đình Phật tử. So they went to Cambodian temple and asked them to help the deceased. Thì gia đình mới tới cái chùa bên Cambodia để yêu cầu chùa giúp đỡ. And the young man is very attached to family. Cái cậu này rất là thương gia đình. So every night he would go back and appear in his family's dreams. Cái ông cậu này là mỗi đêm về hiện ra trong mơ cho mỗi người trong thân nhân. Every single night. Okay. Về nó sao? Về thăm mẹ. He went home to visit his mother. He went home to caress his nephew. Về ẵm thằng cháu. Okay. He went on like that for weeks. And then one day he told his mother, I think. He says, give the wrong name. Took the wrong name into the temple. I'm not getting in merit and virtue. Rồi bữa kia ông cậu đó ông hiện ra. Is that right? The mother hiện trong giấc mộng mà mẹ la phải bãi, nó trời ơi mẹ đưa cái tên con trật rồi. Bây giờ làm sao mà có công đức gì được? Thôi quý vị. So that following day, the mother woke up
Mà mẹ ngày hôm sau thức dậy lập tức đi hỏi người họ hàng tụi nó là she called around, she asked her relatives, what name do you give the temple? Tôi vào chùa coi tên rất rõ ràng, it's a wrong name. And then she's my disciple, so she came to me, and I said, okay, my nephew, he died, and my family took care of the thing in Cambodia. And cô Nhật Thanh, cô mới tới gặp thầy của nó là thằng cháu con nó qua đời, bây giờ gia đình nó lo bên Cambodia tốt, nhưng đều con thì con muốn thầy giúp một tay. And she said, I want you to help him as well. Okay. Thì cô nó yêu cầu thầy giúp một tay. So when she called me and she says, yeah, I probably need to give you a new name. Thành cô nó gọi thầy, nó như cô nói với thầy là như đưa thầy tên trật rồi. And she says, so when the temple over there heard as the wrong name, they were so worried because a few weeks had gone by. Cái chùa bên kia khi mà nghe nói đưa cái tên lộ, họ lo lắm, tại vì mất mấy tuần, uổng quá. And I laughed. I said, big deal. Hey boy, what are you looking for? So I laughed. I said, don't worry, he still goes to him. Thầy cứ cười, thầy nói không có sao đâu, cái tên mà trật không sao hết á, tại vì cái công đức vẫn tới người đó như thường. Okay, doesn't matter, cái tên nó không quan trọng. We do it for that particular individual. He or she will get it. Doesn't matter. Cái người đó, cái ông cậu đó mặc dầu chùa kia không hiểu như điều lúc mà làm công đức thì cái tâm người ta là giúp cái cầu đó, cái cầu đó sẽ được hưởng, không cần biết thế. You don't need the right names. Okay, so that's to tell you the connection between the deceased and the surviving relatives is very strong, and sometimes, quite often, they come back in the dreams and ask for help. They come back in the dreams very, very often. I hear it too often. Cái chuyện quý vị biết không, cái sự liên hệ giữa cái người mới qua đời, người quá cố với người thân nhân nó rất là nhiều trường hợp, nó rất là thâm sâu, thành họ cứ về hiện trong mộng, họ báo mộng hỏi. Okay, that's the nature of it. So yes sir. Thì cái này chuyện mình có thật là họ có cái ông sư mà dạy con á, mấy cái đó ông sư theo các cơ quan quân sự để giúp cho lính chết cầu siêu. Thì cuối năm ngày thứ 7 ông sư kêu phòng nhân viên đưa hết những cái tên những người chết trong năm cho ông cầu siêu. Thì phòng nhân viên nó đưa lên, ông viết trong đó sớm để đốt. Thì ông chưa có đốt mới viết xong thôi mà ông không bao giờ cũng chưa. Thì bữa lên tay rồi thì nghỉ 1 giờ trưa ở nhiều cũng các bạn. Trong cái trại lao động hả? Dạ, ở trong lúc mà đơn vị cấp chiến phẩm. Okay. Thì thấy 3 người đứng ngoài cửa nhìn vô nó thầy ghi tên tụi tôi thiếu 3 đứa không có ghi. Xong họ giật mình về trong mấy rủi mà đâu có ngủ, mình đâu có nằm mơ đâu. Xong rồi mới kêu điện thoại mọi người được coi lại coi mấy anh gửi danh sách tại sao mình thiếu đó, nó không đưa đủ rồi. Ông nói phải coi là không quy trình những việc nữa mà anh bị phạt đó, coi lại coi anh gửi thiếu đó. Thì nó lục ra thiếu 3 người, nó đưa lên thiếu. Thì nó sơ đi thì ổng mới viết một chữ nhỏ này vô cái góc dưới lá cờ cái lá chết thôi. Họ là cái này. So this is a true story. He says that when he was in Vietnam, there was a monk who was who specializes on going to the armed forces to help liberate the deceased. So one day he came when it was time of the year. He asked the commandant to give him a list of all the deceased of his under his command. Okay, and so they gave him a list. So he wrote it all on this request to help these deceased. And normally he doesn't take a nap at lunchtime, but that day he suddenly fell asleep after lunch, and he dreamt of 3 people looking at him and said, "Hey, listen,
you should help us out too. Why aren't we included? So he woke up and he called his the commandant and said, hey, listen, I think you gave me the list you gave me is not complete. And he said, of course it's complete. I don't mess up. So the monk said, please check for me again. I believe it's incomplete. So he checked, and it turns out there's 3 more names that's missing. So they gave him the 3 names, and he wrote them into that request. Okay. It works, you know. Sometimes it's because they have the blessings, therefore they manifest in your dreams in order to ask you to help. It happens a lot to people. People just don't realize it. Cái chuyện mà hiện trong mộng để mà yêu cầu quý vị giúp là chuyện rất là thông thường. Rất là nhiều người, just too many people. It cannot be a coincidence. Okay? And even after they got a body, nhiều khi sau khi mà họ được cái xác rồi đó, họ được cái thân mới rồi đó, họ còn trở về báo mộng chứ biết nữa. They would even come back and appear in your dreams to tell you as well. Okay? To thank you. Để cảm ơn quý vị. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay? You have no questions? Now we I can... have one. Oh, okay. I was about to suggest we can take a break. Yes, sir. On the rebirth Mhm. of getting a new body, Yes. coming back into this realm, what determines what is known as karma applied on the return? Why would you not come back here? Well, You're so attached to this for world. those that do come back here, maybe they have. By the time you come back, my friend, all your friends are gone. Your mother would not be there anymore. So why would you want to come back? Well, is there such thing as is it assignment when if you're on a return? This guy is so creative. Very good. Ông này ông khôn lắm, ông hỏi vậy chứ. Trường hợp mà tôi trở lại sao? Tôi cần làm gì để trở lại? Thầy nói, trời, ông muốn trở lại làm cái gì? Trở lại thì cha mẹ ông đã đi rồi. Vợ ông đã lấy người khác rồi. Trở lại làm cái gì? The answer to that is, you want to come back, you have to plan the causes to come back. It's that simple. Just the same as I would plan the cause to go to the house, I should plan the cause to come back. It's that simple. Nên thầy nói chuyện nó rất là dễ hiểu. Nếu như thầy mà trồng cái nhân để mà xuống địa ngục, thầy xuống địa ngục. Còn nếu thầy trồng cái nhân làm người, thì sẽ trở lại làm người. Cái gì đó. It's very easy. So you want to know what are the seeds, right? What do you need to do? I was just curious as to after the process, so you die and you go through this hell situation. At some point, it would have to. Not always. Millions and millions. Not always, by the way. I'll give you an example. Not always, by the way. Cái chuyện không phải ai cũng như vậy. I'll give you an example. Okay. Some people you may know. Kể vào cái chuyện các quý vị nghe. Mấy người này quý vị có thể biết. Steve Jobs. Ông mà làm chủ cái hãng Apple. Okay. He died of some kind of form of cancer, right? Ông chết vì ung thư, right? You remember which cancer is that, Mireya? No? You don't? Gee, you guys are so ungrateful. Mấy quý vị là pancreatic cancer, because it's incurable, right? Very good, man. You're good. You're so renaissance, man. Ông biết cái này là cái loại cái ung thư của lá lách thì phải. Cái lá lách là cái loại ung thư đó chưa có cách chữa. He's a very wealthy man, very admired. Cái người như ông Steve Jobs là một người rất là giỏi, rất là thế giới kính phục và giàu có.
có địa vị, có quyền lực. Okay. Whatever he did, he went to India and went to the ashram and meditated. Ông đó là lúc còn sống, ông qua bên Ấn Độ, ông tu thiền rồi ông này nọ. Okay. And he did many good things, as well as many bad things. Ông làm những chuyện tốt, ông làm những chuyện xấu. Okay. And you know where he ended up? Quý vị biết ông Tê đi đâu không? He came back to human realm. Sinh lại là người rồi. And only just any man. He came back as a very creative man. So I can't wait for the next innovator that he'll become. Anh cái gì không? Ông Steve Jobs trở lại làm người và sinh là một con người, không phải người tầm thường đâu, người giỏi như lúc trước, người rất là có nhiều sáng kiến. Đặc biệt là con người đó có phước báo. He has a lot of blessings. Okay, he's not a bad man. For you to come back as a man, you created more good than more bad. Thành quý vị muốn trở lại làm con người á, là quý vị làm chuyện tốt nhiều hơn là làm chuyện xấu. Give you an example. Cho ví dụ khác. I'm not sure, but I want to mention a name because I don't want to be sued. Okay. Thầy không dám nói tên. Tại vì thầy sợ người Tây phương hiểu lầm. But let's assume that I'm just went off my bunkers and I'm crazy. I don't know what I'm talking about. So what I'm about to talk about is nonsense. Can we accept that? Okay, you take it at face value. Okay, you take it with a grain of salt. Okay. Rồi ví dụ khác, mình thầy không dám nói tên là tại vì nói ra người ta hiểu lầm, nó là thầy nói xấu người ta, là phỉ báng người ta, phiền. Cái tưởng tượng như là thầy nói là nó tầm bậy đi. So okay. So this particular senator, U.S. senator from the East Coast, his family is very powerful, considered to be a dynasty, if you will. Okay, family has many senators, assemblies, congressmen, and even, you know, the top dogs as well. Okay. Gia đình mà họ là nhà giàu, một quyền thế mà giàu có, mà cái dòng họ là làm giống như là cái quý tộc ở cái thời đại này đó, là làm gì đó thượng nghị viên hả, cái làm cái gia đình con cháu là toàn làm là chức vị thượng nghị viên rồi gì đó, hạ cái lower house gì ha. Không phải thượng nghị sĩ mà cái thấp hơn thượng nghị sĩ là gì? Cái đó đó. Rồi nhiều khi họ làm còn cao hơn, để chức cao nữa. Okay, that particular senator passed away. Okay, ông đã bị chết of illness, vì bệnh mà chết. Okay, guess where he's at now? Lúc chết bị gì xảy ra? He went to the animal realm, đọa vào làm súc sanh. Do you think about it? Is he a teddy bear now? Very good. So you see, my point is that this human existence is so short. Think about it. You spend so much time. He's not a bad man. Think about it. He did many good things. He's still not good enough. Quý vị thấy không? Cuộc đời con người có quyền lực, có thế lực, có giàu, có sung sướng như vậy. Rồi một cuộc đời gọi là cuộc đời quý phái, cuối cùng bị đọa. And in the end you fall. Is it worth it? Quý thấy có xứng đáng là không? Những người này không phải là người xấu. It's that easy. It's easy to fall. Nó dễ đọa như vậy. Okay? So that's why the Buddha says reincarnation is so dangerous. Bởi vậy Đức Phật mới dạy là cái chuyện luân hồi là chuyện rất là nguy hiểm. You have no control. You have zero control. Không cách nào mà có cái sự tự chủ được.
một cái người giàu có như cái ông Steve Jobs, là cái người ông thượng nghị sĩ kia, là người ta lúc mà sống á, là có uy quyền, là có tự chủ, mà khi chết á, là chịu không cách làm gì được. So when they were alive, these two particular examples, they were powerful. They breathe fire. They can own you. Okay? When they die, they have no control whatsoever. Okay? That's why it's so scary. Bởi vì Đức Phật mới nói là cái chuyện luân hồi nó nguy hiểm dễ sợ như vậy. Okay? Not to scare you. Không phải để quý vị sợ. In order to remind you to plan for it. Don't ignore it. Cái đó để nhắc cái vị phải lo để sửa soạn, chứ đừng có ý. If you are overconfident, you deserve your fate. Nếu quý vị quá ý, quý vị ráng mà chịu. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Okay? Edward. Kể cái việc câu chuyện của Đức Phật. I tell you a Buddha life story. So far we talked a lot of things, and we say, oh, this master, he just all his imagination. Kể cái câu chuyện cuộc đời Đức Phật cho quý vị. Đừng có nói là ông thầy là ngồi chỉ nói bao chích chuyện, nói tầm bậy tầm bạ, không tưởng tượng không. At one time, way back then, từ xưa. This is a long time ago. Okay, there was a king, có một ông vua đó, who had 16,000 wives. Có cái hoàng đế đó, ông có có 16,000 bà vợ. Okay, this is what the rich kings, the rich emperors back then do. Okay, just like the Sultan Brunei. How many wives does he have? I think a few thousand, and a few more concubines, I heard. Giống như bây giờ thời Brunei, cái ông Sultan ở nước Brunei đó, ông có như vài ngàn bà vợ, có biết bao nhiêu bồ nữa. So it's a quite common thing back then. So he had 16,000 wives, and guess what? None of them would give him a son. Mà không có ai đẻ được một con trai nào hết. Không ai đẻ được. And so his people, he's very good emperor. Ông hoàng đế là người rất là tốt, rất là nhân từ, thành dân chúng rất là thương. Say okay to him. Say, Your Highness, you have to give us a son. Vậy nhân dân mới tới, dân chúng mới tới nói là hoàng đế bạch bệ hạ phải có một người con trai, phải đẻ ra một con trai. So he says so he tried and tried, mà ông hoàng đế này cũng thương dân lắm, thành ra cứ muốn đẻ đến một con trai mà làm hoài không được, but he couldn't for some reason. There are many daughters but no son. Con gái thì có, con trai thì không có. Okay, but his queen, cái bà hoàng hậu, is a very good woman, một cái người rất là tốt. She did many charity things. Bà cho bố thí, bà cúng dường. She helped, many people, especially the poor and the lonely and the old. Bà cứu người cô độc, bà cứu người già, bà cứu người bệnh, người hoạn. Okay, and she does it her entire life. She may be wealthy, powerful, but she spent a lot of her entire life doing charity work. Mặc dù làm hoàng hậu nhưng bà chuyên môn bỏ thời giờ đi giúp nhân dân. Okay. And so she says, I love my husband dearly. Bà thương chồng bà đó. Bà nói, my husband wants a boy, I want to give him a boy. Bà mới nói là tôi thương chồng tôi quá. Mà nếu chồng tôi cần một con trai, tôi muốn cho chồng tôi một con trai. So he says, you go ahead
and if you can have a boy with anyone else, that's fine. Ông bà mới nói bệ hạ cứ đẻ con bất cứ người nào mà đẻ con trai bất cứ người nào cũng được hết. No problem with me. But she also says, by all the good deeds of my entire life, I have yet to harm a single being on purpose. Bà nói, nhưng đối với cá nhân của tôi đó, cả đời tôi chưa bao giờ hại bất cứ một người nào, chưa bao giờ. For that truth, I want to give my husband a son. Vì cái sự thật đó, tôi chỉ yêu cầu là cho chồng tôi một nguồn con trai thôi. And guess what? She gave birth to a son. Thì không bao lâu á, sau cái lần nguyền đó bà đẻ được một đứa con trai. There was the ultimate joy of the entire empire. Cả một cái hoàng tộc, cả một cái nước đó sung sướng vui mừng không thể tưởng tượng được. Okay? And where did this boy come from? Cái đứa con trai từ đâu đến? Okay? This is at that time. Lúc đó, that boy happened to be a prior life of the Buddha. Cái người con trai đó là một cái tiền thân của Đức Phật. This is written in our sutras. So you cannot claim that I'm making up these stories. Thành cái vị nói trách thì xạo được tại cái này chuyện trong kinh đó. This is in the Buddhist sutras. Okay? You look for that, you will find that story. Cái vị kiếm tôi sẽ thấy được câu chuyện này. Okay. Before he was born, he came to human realm. Trước khi mà Đức Phật giáng sinh xuống đây làm thái tử, thì ngài đó trước đó ngài bị xuống địa ngục. He went to the hells and he stayed in the hells for all his duration for a long, long time. Thì ngài xuống địa ngục, ngài bị tra tấn cực khổ dễ sợ. And then somehow he made it to the heavens. Rồi ngài sinh lên quả trời, the heavens of 33. Ngài sinh lên quả trời Ba là trời của Thượng Đế. This happens in the same heaven as a Catholic heaven. Cái quả trời 33 là Phật giáo đó, là biết quả trời 33, mà Công chúa giáo mà nói cái quả trời của Đức Thượng Đế. Okay. There's some Christians here in the audience today, so I want them to know that we Buddhists also include the Christians as well. Yeah. Hallelujah. And he went to the heavens, and he had the heavens 33, or the Christian heaven is a very happy heaven. It's true. And he has a very good life, and he's nearing his end. He is about to go to another heaven. Okay. Nên lúc cái thái tử này trước khi mà sinh vào cõi người là bị đọa xuống địa ngục, rồi cực khổ dễ sợ, bị tra tấn rất cực khổ rất là lâu. Rồi khi mà mãn phần rồi thì sinh lên quả trời của 33. Thì quả trời 33 này á, là quả trời của bên Thượng Đế, bên Công chúa giáo đó, thì rất là sung sướng, rất là sung sướng, mãn nguyện dễ sợ, đều sống xong rồi thì chết. And he's about to die, and he's about to go to another heaven. Remember, thì ông Phật, Đức Phật đó, làm quả trời đó sắp được qua một quả trời khác. And the Christian God, the Thượng Đế, the new Phật lại, he grabbed the Buddhas, the God Buddha, and said, listen, down there in the human realm, there's a very good king and a good queen, good emperor and good empress. Nói ở dưới cái cõi người đó có một cái hoàng đế rất là tốt, mà có vợ cũng rất là tốt. I want you to go down there and help them out. Thì Đức Chúa Trời mới nói là thôi, ông đi qua cõi trời cái làm cái gì nó không khác gì hết, ông xuống làm người đó, nó giúp cái gia đình đó nó tốt lắm. I want you to go to human realm to help them out. Okay? And he talked a good game, so the Buddha said, okay, you're my boss, so I listen to you. Thằng nói ông Thượng Đế khéo quá đi. Thành là lúc đó Đức Phật còn làm người trời đó, thành nghe lời, thành xuống làm. That's how he came to the human realm. Tại bởi vì giáng sinh xuống để mà sinh làm thái tử. Okay, so
So that's how he came to human realm. And so you see, he came to human realm extremely blessed. He doesn't have to go to human realm because it's lower. It's falling for him. But he says, but it's okay. I can go. You know, I'm saving. Still have savings. Thành quý vị thấy, lúc đó tới đây làm người đó, là tới đây là giàu có vẫn xuống làm đọa là người gọi là đọa đấy, tại vì là người đâu có sướng bằng cõi trời đâu. Ok, nhưng vẫn xuống như thường. And so the king, as back then, by tradition, he called on the fortune tellers. Đức vua, đức hoàng đế gọi những cái người chim tinh gia tới coi. And they all said, wonderful, wonderful. Okay, ai cũng nói là cái thái tử này rất là tốt, cháu này rất là giỏi. Okay, we see nothing bad about this guy. Nói là ông thái tử này không có gì mà xấu được hết, toàn chuyện tốt không à. Okay, we see nothing bad could happen to him. Không có gì mà có thể xấu có thể xảy ra cho ông thái tử được. Everything okay, emperor. So the emperor is very happy. Cưng dễ sợ, ông hoàng đế cha rất là mừng, thương như cưng trứng bỏng vậy. And when he was 1 year old, 1 năm thôi, the king, the emperor, put him on his legs, ẵm đứa con, làm việc mà ẵm đứa con, đấm bá tử. And he was passing judgment on 4 people, đang xử phán 4 người đó. The 4 people who are doing bad, 4 người này á phạm tội nặng lắm. Okay, so he says, so at 1 year old, the prince was watching his father pass judgment on these 4 evil people. Thành thái tử một năm 1 tuổi thôi, ngồi trên cái đùi của cha đó, trong lòng của cha đó, để qua cha làm việc, thấy ông cha đang phán xét 4 người phạm tội. So for one man, he says, life imprisonment. Thì thái tử nghe thấy đức cha hoàng đế phán cho một người là bị tù chung thân. And then the next guy, he says, 1,000 beatings to the stick. Basically, you die by the stick. Đánh 1.000 cái roi, 1.000 cái côn. Một cái ngàn cái côn là cái bị chết rồi. Cái thịt bị nó nát, không còn gì nữa. Okay, so it's capital punishment, you will. Okay, the other guy, người thứ ba chặt cổ. Okay, người thứ tư là khoét mắt, treo lên cột mặt trời để cho khô và chết. Why? Because these 4 people committed heinous crimes. Tại sao vậy? Tại 4 cái người phạm nhân đó tội nặng quá đi, tội quá nặng. Okay. So the crown prince sat there, his fathers, and he says, "Oh my God, why doesn't my father realize that for doing this, he's going to go to the hells? I've been through it myself." Cái thái tử bỗng nhiên nhớ sực lại, mấy thấy đó, cái phước báo ngài cho thấy được cái quá khứ, thấy được cái nhân quả, thấy trời đất ơi, ông cha mình làm cái chuyện này là đang tạo cái ác nghiệp để mà đọa xuống địa ngục, nhưng mình đã đọa rồi. Okay, so he was terrified. He said, I want to get out of here. Đức Phật sợ quá. Đức Phật, but no. But he couldn't. 1 year old, where are you going to go? Okay. So he went back. He was so depressed. He went back to say, let me go back to my what is it? The cradle. Là chạy về cái bỏng lại. Lúc oh my God. Being an emperor is so dangerous. Làm hoàng đế nguy hiểm quá đi. What am I to do?
My Christian God didn't warn me about this. Thượng đế không có nói tôi về cái chuyện này. What am I gonna do? Sợ quá đi. And because he's so blessed, tại cái thái tử nhiều phước báo quá. Okay. A goddess appeared in his dreams. Appeared in his dreams and said, don't worry, I teach you a way out. Nên mới hiền trong mơ, mới nói là đừng có lo, tôi có một cái mẹo này. You play deaf and dumb. Cái giả bộ điếc và câm. Giả đò ngu, giả đò dại. Pretend to be an idiot. So that's what the crown prince did since the age of 1. He became an idiot. Thành từ 1 tuổi thái tử là như điếc, như câm và như là ngây như dại. So he wouldn't speak, okay? He wouldn't say anything. He wouldn't watch iPhones. He didn't like the Thomas, the choo-choo train. No, he would, he's just like this. He doesn't talk. He doesn't do anything all day. He's very smart. He deliberately chose at the age of 1 to behave like an idiot. That's how blessed he is. Khôn đồ như vậy. But you see, the emperor is not stupid. So they try everything. So they starved him. Đức Phật cha không tin. Rõ ràng là Kim Tinh Gia nói là thái tử là người thông minh, người xuất chúng. The emperor is very smart. He says his fortune teller told him that his son would be an extraordinary man. It's impossible. He's playing games with us. It's not to be. So the emperor, by an emperor order, he says, start my son. Bỏ đói nó đi. And guess what? The crown prince would not say anything. And to the point where he became emaciated, so the emperor father gave up, started feeding him again. Đức Vua Cha nhìn đói, không thèm đòi ăn, không mở ra miệng nó nói. Okay? Thành Đức Vua Cha phải bỏ cuộc. Đói thì nó ốm quá, lo quá, cho nó ăn. And then he said, hunger is different, but thirst is not worse. Bắt bỏ đói, bắt bỏ khát, cũng không xin nước. He wouldn't ask for water. And again the father gave up. And the emperor tried everything, làm đủ thứ đó. He would bring a lot of other boys with him and gave him a lot of toys and would not give him any toy. Okay? Hoặc là đem mấy đứa con nít khác tới chơi chung, cho mấy đồ chơi mấy con nít khác mà không cho thái tử cái đồ chơi nào hết. And the crown prince wouldn't ask for one. He wouldn't go and play for another one even. He just sit there. Thái tử khôn lắm, làm lơ, người ta chơi mấy nít chơi mấy đồ chơi không đòi, không thèm nhìn. And so they tried after time and time again, and the crown prince grew to be 16-year-old. Tới lúc 56 tuổi. They tried the emperor tried one last time. Lần cuối cùng. Guess what the last trial is? Quý vị nghĩ? No, you're too good. You're too smart. He passed on edict. Hoàng đế mà ra với cái lệnh nói là tất cả cung nữ, all the females in our royal palaces, okay, if you get my son to look at you with a liking way, okay, I will give you life and luxury the rest of your life. Okay, ngài ra lệnh nói là nếu như bất cứ người phụ nữ nào trong cung mà có thể làm con trai của tôi nó liếc mà thấy thích thú là tôi sẽ cung phụng cho suốt đời. So they all went, they tried their best, and they all tried. Tất cả mà cung nữ đều tới thử,
in royal palaces, the ladies are nice looking. Okay. And they're very alluring. But guess what? They're not as nice looking, let me tell you, as the goddesses up in the heavens. That's why the crown princess, I've seen this before. So he wouldn't budge. Thành thái tử, quý vị biết không? Thái tử có phước báo, thành đã nhớ bị kiếp trước mình đã có biết bao nhiêu vợ đẹp hơn như vậy rồi. Có gì đó mà hấp dẫn gì đó, còn gì đâu, cái gì đáng hấp dẫn đó. So thành thái tử không có động lòng tí nào, không thèm biết, không thì nhai hết. And so the emperor said, "This is it. My son's got to be stupid. This is it." Thằng hoàng đế nói thôi, chịu thua. Con tôi rõ ràng nó ngu rồi, nó ngu quá rồi. This escapes me. Nó không thể nào có chuyện này được. Người thông minh thì đã như được. I mean, cái người mà có lý trí không thể nào như vậy được. Anyone who's smart at all, has a mind at all, cannot be like this. Okay? So he said, that's it, I give up. And I cannot have a handicap for a son, for a crown prince. So I condemn him to death. Thành ông hoàng đế mà nói không thể nào được, thành ra không thể nào có đứa con trai mà nó thái tử mà nó bị ngu dại như vậy được, thành ra vua cha nó là phải giết. Okay, so his wife came and hugged his head and said, "Your Highness, when I gave birth to our son, our beloved son, you promised me, you gave me a gift." He says, "Ask for anything. I never asked for anything from you before." Okay. Then hoàng hậu tới nói là bệ hạ có nhớ không? Khi mà thiếp đẻ ra thái tử đó, thì bệ hạ cho thiếp một cái lời hứa là muốn gì sẽ cho này, mà thiếp chưa bao giờ đòi. I asked you for his life. Nó thấy xin bệ hạ, xin bệ hạ, lần này thì xin làm gì? I like you to make him emperor. Nói là xin là bệ hạ cho thái tử làm vua. Emperor says, "No, impossible. I can give you anything else with that." Thì hoàng đế mới nói là không được, cho cái gì cho được, ngoài cái này cho không được. So she says, but see, this woman is smart. When you are married to an emperor, you know how to negotiate with him. Cái bà hoàng hậu mà khôn lắm, có chồng làm hoàng đế, là biết thương lượng hoàng đế. He says, "Okay, you don't want to be making an emperor. What about making an emperor for a year?" Ta nói thay vì thầy cho con chúng ta làm hoàng đế một năm được không? He says, "No way, not for a year." So he says, "What about a month? Một tháng được không?" Hoàng đế cũng được. So he said, "Come on, 7 days." So now cuối cùng hoàng hậu xin được 7 ngày. The emperor says, "Okay, because of my love to you." And this emperor is smart. Cái ông hoàng đế cũng khôn lắm. He says, "I be nice to her. This is my commentary." Cái này là lời thêm mắm thêm muối của thầy. Because I know a little bit about emperors, thì biết mấy hoàng đế tí xíu. So he says, "She gave me a son before. I should be nicer. Maybe he's a second, you know." So he says, 7 days, that's all you get. Anh là hoàng đế nó được 7 ngày thôi. Tại sao vậy? Nhiều khi mình đừng có chọc bà quá, nhiều khi bà cho mình cái mụn con trai khác mình đâu có biết được. Okay? She produced a miracle before. So he agreed to let him become an emperor for 7 days. Cho phép thái tử làm hoàng đế được 7 ngày. And guess what? When he became an emperor, this emperor is very smart. He says, maybe it would tempt him after all. You see? Because now either that or he's going to die. Hoàng đế khôn, rất là thông minh. Thành thử người con cho làm 7 ngày thôi. So for 7 days, every day, the crown prince is... Ông thái tử nó cũng quá quắc dễ sợ cả ngày. So the mother would go and see him every day and say, "Come on,
please, you gotta do something for me. Because you don't do anything at all, he's gonna kill you in 7 days. Hoàng hậu tới, Thái hậu tới nói là còn có 7 ngày thôi, con phải làm cái gì, chứ con không làm cái gì là tiêu rồi đó con ơi. Mỗi ngày tới năn nỉ. Every single day she will come and see him and beg him and cry. Get on her knees and please, please, I'm your mother, remember you owe me, you gotta do something for me, it's killing me to see you like this. Tới năn nỉ con, quỳ xuống khóc lóc. Okay? What did the crown prince do? And so at the end of the 7 days, no change. 7 ngày không đúng, dễ sợ. Cái vị này thấy một cái người phi thường như vậy, dám làm 16 năm trời. This is how extraordinary this man is. Okay. And so the emperor at the end of 7 days, the emperor says, "This is it. You got the chance, woman. That's it." Okay. He called on the fortune tellers, gọi lại mấy cái người chim bên nhà này. He says, you told me that nothing bad's gonna happen to my son. How can you explain this? Ông nói, quý vị là người đã nói không thể nào có chuyện gì xấu xảy ra cho con tôi, mà tôi phải giết nó bây giờ này. Làm sao có chuyện được như vậy? Thành nhập lạc con nghĩ là Kim Nha nói bây giờ, nói gì bây giờ? I'm asking this woman here because she has a story to tell me every single time she comes. So con nghĩ chuyện này họ trả lời sao bây giờ? The fortune teller is very smart. See, we deal with the top, the cream of the cream. Mấy người là người giỏi không? They said, Your Majesty, we knew it wouldn't work, but you were so happy. We couldn't have the heart. We couldn't break your heart. Họ mới nói không có đâu. Chúng tôi đã thấy cái chuyện này không xong rồi, nhưng đều thấy bệ hạ vui sướng quá. Chúng tôi không thể nào mà làm bệ hạ đau khổ được. We didn't have the heart to tell you. That's what happens when you go see fortune tellers. Quý vị thấy không? Đi qua mấy chim trên nhà nó phiền như vậy. So anyway, so the emperor said, okay, one man dead today is enough. I spare all of you. Đế mới nói, okay, tôi tha mạng cái gì? Ngày tôi giết con tôi là đủ rồi. I will kill my son today. I will spare your life in honor of my son. Tôi tha mạng cái gì là để trong khi để nhớ lại tình con tôi phải giết con tôi. Okay, so he ordered a charity, his driver, mà sai ông tài xế đó. Okay, đem người ông trai ra cái ngoài đồng bằng. So he ordered his driver to bring drive his son to outside of the city and dig a grave. Okay. Đào một cái gì đó, cái huyệt. Thank you. Okay. And while he's digging the grave, the crown prince, he says, oops, it's not good. No, lúc đó là thái tử mới nói, không được, mình không chết được, I cannot die. Okay. I didn't come here to die. Tôi không phải tới đây để mà chết. I would be a waste of my life. Nếu như vậy, cuộc đời tôi không có ý nghĩa gì. Think about it. It would be a total waste. He says, no, I cannot die. Okay. So he stood up and walked over to the driver and said, tap his hand.
Okay, and bước tới vỗ vai cái ông tài xế nói, hey, you know me? Cái ông hỏi, ông có biết tôi là ai không? Who are you? He said, I'm busy. Come back. Don't bother me. And the crown prince says, I'm the crown prince you are trying to marry. Okay. And he convinced the charioteer that he's the crown prince and he's actually normal. Đó khi hoàng tử mới nói, thái tử mới nói chứ ông tài xế đó là tôi là bình thường. He told his story. So I should put on an act for 16 years. Tôi là giả bộ 16 năm trời, tôi không có khờ như vậy đâu. I don't simply do not want to be an emperor. Tôi muốn làm hoàng đế. Okay. Now that my father, my mother gave up on me. Bây giờ cha mẹ tôi đã sẵn sàng hy sinh cuộc đời tôi rồi, tôi không còn nợ họ nữa. I don't owe them anymore. Now I want to live the home life. Giờ tôi muốn đi tu. Okay. So he left. And it's a long story. I'm running out of time, so because there's many more details. So basically, he left the home life and became a hermit, and he cultivated and became very happy. Became very, very happy. And come on, Shana, tell me. And really, you know, being a leftful person does have a lot of its own benefits. You know? Cô cười, cô chọc quê thầy, cái cô ông thầy rõ ràng là dụ. Có đâu, ta nói cái người xuất gia nó có, phải không cô? Nó có cái cuộc sống, nó có ý nghĩa. It has meaning in that. No, actually, it turns out that I like the story. Thích câu chuyện này tại sao? Because you see, it gives you a broad picture of what's desirable, what's not desirable for these people who are blessed. Quý vị thấy thái tử người có phước, báo thành quý vị họ ngài thấy những cái mà chúng ta tham muốn, the one we are so greedy for, you know, power, money, love, all those things. It's no big deal. Ngài thấy những cái chúng ta đang đeo đuổi đó, tiền bạc, của cải, tình yêu, với địa vị là nó cái đó có gì đâu. It's not never turned on like that. Những cái người mà thiệt sự mà có phước báo đó, người ta không tham những cái chuyện. The people who are blessed, they really are not attached to it at all. Okay. So and so that's how the Buddha came. You know, he went through many iterations like that. Quý vị biết không? Đức Phật là qua biết bao nhiêu kiếp như vậy đó. His father and mother actually later became his own father and mother when he came to become Shakyamuni Buddha. Cái cha mẹ đời trước đó là cha mẹ của Phật đời này. Okay. And guess who the driver is? Biết người mà lái xe tài xế là ai không? Anyone? The driver? The driver. Who's the driver? The driver, by the way, he said, if you want to live the home life, I follow you. The driver followed him. He says, wow, this guy is something else. He outsmarted all of us. So he wanted to follow the crown prince in order to learn his wisdom. Close. Yeah, she's a Vajrasutra kind of person. Shariputra. Shariputra. Xá lợi Phật. Người thích Phật là tại mê cái trí huệ của Phật. He loved the Buddha because of his wisdom. He loved the Buddha's wisdom. That's how he became number one in wisdom. Điều trước đó, cái ông tài xế đó là xá lợi Phật, tại mê Phật, là mê cái trí huệ của Phật. Mê nữa sao? Thành đi theo Phật để học cái trí huệ. Nói là cái thái tử mới 16 tuổi mà một phi thường hơn tất cả người, là qua mặt luôn cha mẹ, qua mặt hết tất cả 15 năm trời, kinh hoàng, quá giỏi.
nhận được cái người này giỏi thì đi theo để mà học. He recognized this boy at 60-year-old is far superior to all the empire. So he followed to learn from it. So Shariputra keep on following the Buddha to learn from the Buddha. Thời đó thành là từ từng kiếp đời kiếp là sao để phải cứ theo Phật, cái để nối gót Phật để mới học Phật thôi. Học vẫn không kịp. Okay. Sao bây giờ? Any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. So you see, the point here is that another meaning of that story is that, you know, when you have the wisdom, you realize that you understand something called cause and effect. Cái ý nghĩa của câu chuyện khác nữa là quý vị những người có phước báo mà tin vào cái nhân quả. And the Buddha saw that living in riches and wealth and power, you tend to create a lot of karma. Sống ở trong cái quyền lực, trong cái giàu có tạo rất là nhiều cái nghiệp. And Đức Phật nói, it's not worth it for you. He says, no, it's not worth it. Không có đáng. Okay. So that's why, in conclusion, là cuối cùng kết luận cho quý vị biết là bên Phật giáo mình thì see in Buddhism, the one thing for you who are new, the one thing that the Buddha brought to our part of his teachings. Cuối cùng là cái chuyện quan trọng trong cái Phật giáo là something called rebirth. Cái đó là cái chuyện vãng sanh. Not only any kind of rebirth to the Western bliss pure land, rebirth out of here, because this world, if you come back to it, like Steve Jobs, it's not a good idea. It's a bad idea, if you ask me. It's a very bad idea. Cuối cùng thầy kết luận, Đức Phật dạy cái Phật giáo này để cái gì? Thì nhắc cái vị nên vãng sanh. Vãng sanh là trốn khỏi cái cõi này, như cái ông Steve Jobs. Cái vị cứ tưởng trở về đây chuyện tốt, trở về đây chuyện khờ. Nói cái gì mình xứng đáng trở lại. It's not worth it. Yeah. If you go to Western Bliss Pure Land, which we're trying to do to this gentleman here, nếu quý vị có thể tới được Tây Phương Cực Lạc, nhưng mà mình đang cố gắng tu hành để giúp cái cậu này, cái ông này. And then you got it made. You no longer revolve in the wheel. Quý vị tới đó được, quý vị không còn luân hồi nữa. Remember, he was at the Christian heaven, and it came to an end. Like all good things, they always come to an end. Okay? Thành ra cũng giống như Phật đã qua cái quả trời của bên Thiên Chúa giáo đó, thì sống rất sung sướng. Để khi mà cái phước nó hết rồi, thì cũng phải luân hồi như thường. And he says, no, it's just too much. It's too dangerous. Okay. Sometimes you make it, sometimes you fall, and then you go up and have a good time, and then you fall down, you suffer miserably for a long, long time. You come up, you remember, oh my God, is it worth it? He says, no, it's not worth it to you. Okay. And that's why the Buddha came to our world and says, come on, guys, get out of reincarnation, go away from this wheel here, go to a pure land, go to any pure land. Nên Phật nói, quý vị thoát ra khỏi luân hồi đi bằng cách là tới một cái quả tịnh độ, bất cứ quả tịnh độ nào cũng được hết. Any pure land. The universe is made up of what is called, our world is called impure lands and pure lands. Cái vũ trụ này có hai cái cõi thế giới bất tịnh như cái quả Ta Bà này, và thế giới tịnh độ. Ok. Thành nếu như chúng ta tìm cách vãng sanh về bất cứ cái tịnh độ nào hết là cũng tốt hơn ở cõi bất tịnh. So you can attain rebirth to any kind of pure land, you're much better off than go to the impure land. The impure land is not for ordinary people. Những cái người phàm phu mà tìm nên ở cõi bất tịnh, it's not a good thing. You go to the pure land, tới cõi tịnh độ, thầy phải nói sơ cho mấy người ngoại quốc ta biết. Cái tịnh độ nó lợi cho nào. In the Amitabha sphere, in the pure lands,
There's no illness. Không có bệnh. There's no illness at all. There's no hell. Không có địa ngục. Okay? There's no ghost. Không có quỷ. There's no animals. Because those three realms are the realms of suffering. Tại sao vậy? Cái địa ngục, súc sanh với là ngạ quỷ là coi cái ba cái cõi của cái khổ, mà cái tịnh độ là không có khổ. Okay? So if you make it there, you only know bliss, happiness, no more suffering. Okay? Khi vào cõi tịnh độ không bao giờ khổ nữa. Okay? Particular, there is one kind of Pure Land. Có một cái loài tịnh độ này. I know these people, the Asians, they know a lot about the Pure Land. I'm going to ask them if they know about this particular Pure Land. Okay. Không là tịnh độ, ví dụ. The particular Pure Land, when you go there, and for rice, you eat rice, a very fragrant rice. Bữa đó, quý vị ăn trưa đó, ăn đồ ăn, thì ăn cơm thôi. Cơm nó thơm như vậy. It's the most fragrant rice you ever eat. Cơm nó thơm không thể tưởng tượng. Thơm nó ngon. Just only rice, chỉ cơm thôi. No meat, no tofu, no onion, no garlic. Không có cần ăn hành, ăn tỏi, không cần ăn thịt, không cần ăn cá. Okay, just rice itself. That's all you eat for meal. Chỉ ăn cơm như vậy thôi. And these beings are humongous. They're as big as a mountain. Mấy cái người ta sống ở đó nó to như cái núi mình vậy đó. Okay. And after they eat this bowl of rice, khi ăn xong một cái tô cơm rồi, this particular rice, okay, you become a fourth stage arhat, trở thành tứ quả A-la-hán ngay lập tức. Yeah, you don't have to cultivate. You don't have to come to Blue Mountain and recite the Buddha's name or listen to the Dharma. Không cần phải tới chùa Lưu Sơn Tự để mà đi xa để tới Lưu Sơn Tự để mà tu niệm Phật với lại tu hành. Không có đâu, khổ sở như vậy. Quả tịnh độ là ăn một bữa là thành tứ quả là. You eat one meal, you become fourth stage arhat, meaning a sage. It's very hard thing to do here in this world. Extremely hard. Cái cõi này rất là khó mà làm được như vậy. You see? That's why when you go to Pure Land, you're much better off, much easier to cultivate. Tu hành ở cõi tịnh độ nó dễ dàng hơn đây nhiều. When you cross your legs, there's no pain. Quý vị ngồi cõi tịnh độ xếp bằng đó, không có đau. Okay. So anyway, so that's why you should go to Pure Land. Để khuyên quý vị, thật nhất mấy người ngoại quốc khi họ biết cái cõi tịnh độ. That's the one message I sent to you today is that you may not believe what I'm telling you, but remember the one lesson I want to take you out of here tonight is that reincarnation, concept reincarnation, and if you need to be smart about it and find a way to go to Pure Land, yes, best bet. Okay, then this life would not have been in vain. Then you haven't come here in vain. Và nếu quý vị cuối cuộc đời này mà quý vị được sinh vào cái cõi tịnh độ thì quý vị không phí cuộc đời, không phí uổng công tới chùa thầy. Okay. Questions? Yes. Thầy con có một cái kinh nghiệm mà ở đây không phải là con khoe, nhưng mà một cái bằng chứng để mà mình góp vô cái niềm tin cho cái người ở xứ phương Tây này là cái quả tịnh độ nó có thật, chứ không phải là người ta nói cái tâm mình tịnh, thế giới tịnh, mà thật sự như tôi con kể với lại truyền hình đó. Những người không biết con mà sau khi con thấy cái Phật là thì cho con kinh đó. Thì chưa con quên một cái điều nữa là con nói những anh em trong tù đó, sở dĩ là tôi được ngày hôm nay vậy mấy ông biết tại sao là cái điều nguyện 18 của Phật hay là thì cả nhóm không ai tin đó. Không ai tin là cái điều 18 nguyện 10 nguyện vậy đó. Thì có nói là được rồi, mốt mình thả khỏi tù đi kiếm cái đó tôi đưa cho ông rồi, cái giờ cãi hoài mệt quá. Khoảng đâu mấy tháng sau một người cũng tới, một người trẻ khác, tù trẻ khác tới con hỏi anh làm 8 đâu, cái người ta
ra nói trong đó thì họ mới kiếm con, họ đưa một cuốn sách nhỏ là 48 lần nghệ thuật Di Đà in đàng hoàng. Từ đó tôi không biết trước, thì nếu không có tên đội con Phật Di Đà thì ai xuống trăm chín người tôi không biết nhau. Mà sau khi thấy Phật lần đầu thì cho tôi coi cho nghiêng lúc qua đầu thì ông này tôi mới than mấy ông tù khác là khi nào được thả, bây giờ tôi nói nghệ mấy ông có tin nào thả ra tôi kiếm đó tôi không coi. Thì cũng 3 tháng sau không được kiếm rồi, chưa 48 thì là in đàng hoàng, cuốn mẫu thôi, cuốn đó nghệ mẫu. Thì trong tù đói cỡ nào tôi dám đổi 1 ký lon gạo, thì đổi cái tờ giấy đỏ tôi viết cái 48 rồi để ra trả số trong đó. Rồi tôi mới dán những cái cuốn kinh hôm qua tôi chép. Mỗi lần cái kia tụng hôm qua là tôi muốn đọc nó là tôi trả ơn Đức Phật, là nhờ 48 là nguyện mỗi ngày mà con có Phật pháp như ngày hôm nay. Thì đọc viết là mỗi lần trước khi tụng kinh đọc đó, mà khi mà mở kinh tôi thấy cái tờ giấy đỏ là cái chỗ kinh này tê, thậm chí thì bữa mình mới mở ra gió bật cái việc kinh thấy tờ giấy đỏ 8 nguyện như này tê. Thì cái ông mà lạ đó làm sao biết tôi mà cần 48 nguyện mà không lên tôi. Mà trong tù kiểm soát rất là chặt, không có tờ giấy nhỏ nào được. Thì dĩ nhiên người đó giấu được, nhưng mà nếu không có pháp môn tịnh độ thì làm sao mà tôi gặp không có người nguyện, tại sao không có chí tôi nữa, tôi không biết trước. Cái gì thấy phải màu nhiệm không? Như nãy thầy nói có tịnh độ đó, các cõi mà có chứ phải là người ta nói cái cõi này tâm mình tịnh, cái giới tịnh mình nói không phải đâu, có thật chứ có. Hồi trưa tôi nói là lần mà đi dài quá tôi quên cái chi tiết đó, không làm đồng nghĩa. Kiếm mình là đưa, mà tôi với ông không biết nhau, thì quý vị thấy ai đặt điều ai nghĩ cái đó là được cái chuyện đó. Đó chuyện xảy ra là năm 77 năm 8. For you who are not familiar with the Pure Land things, the Chinese, they have a record of rebirth to the Pure Land. Okay, it turns out among the Pure Lands, the Western Bliss Pure Land is the one that's easiest to get to. This is why the Asians believe in going to Western Bliss Pure Land, because of Amitabha Buddha, the one, the white statue right there. This is Amitabha Buddha right here. Okay, and then these are his lieutenants, Wanyin Bodhisattva and Great Strength Bodhisattva. Okay, Amitabha Buddha has a vow. He says, if you recite my names 10 times, okay, with one mind unconfused, when you die, I will come and bring you back. You don't need to go through. You don't need to go through that judge, King Yama. You don't have to. And that's why a lot of Asians recite his name. That's why we get here together to recite the Buddha's name. And it turns out that a lot of people obtain rebirth to his land. That's why it has records called records of rebirth to the Pure Land, to his Pure Land. It's this thick. They recounted a lot of stories like that. For all kinds of people from all walks of life. Okay, rich, like a Vietnamese queen, to a Japanese empress, to a poor woman, to a butcher, all kinds of people. And they recite the Buddha's name, and they got 10 rebirth. In our limited experiences as well, how do we know those things? Because when people obtain rebirth to a Pure Land, okay, cái chuyện là mình trong cái văn hóa Á Châu mình có cái tài liệu rất rõ ràng về cái chuyện này. Tại vì là cái bản sanh đó, về Tây phương Cực Lạc đó, có nhiều cái gì, có nhiều cái chuyện dị tượng, okay. There's many manifestations. For example, this is well documented. For example, when a person obtain rebirth to the Pure Land, the room is fragrant. Như quý vị biết không, khi mà những cái người mà đắc được vãng sanh có những cái dị tướng, chẳng như người ta có cái mùi hương, cái phòng nó thơm, okay. Or the light, the brightness in the room, có cái phòng nó sáng. One of a nun that we help go to for rebirth, một cái người sư bà
mà mình làm lắp 49 ngày. I announced that she went for rebirth. Thì thầy báo cho cái đệ tử của bà biết là sư bà đó đã đắc được vãng sanh. She didn't tell me. She didn't say anything. Cái sư cô sư không nói vậy đó. And then on the final day, the 49th day, a lot of Vietnamese monks and nuns came to the funeral. Hồi đó cái lúc mà ngày cuối cùng của cái ngày 49 ngày đó thì mấy cái chư tăng nó tới tăng đi tới để mà tụng để đưa tiễn sư bà đó, thì người ta thấy là cái ánh sáng xẹt. So they saw a bright light going through the funeral hall. Everyone could see it. Okay. Those manifestations is not to show off. Những cái chuyện dị tướng nó không phải để mà biểu diễn cho quý vị. Mấy dị tướng đó để giúp tăng trưởng cái lòng tin của quý vị. And they are designed to increase your faith. And that's why the many manifestations like that, or people will come back in the dreams, hoặc là họ trở về bóng mộng cho quý vị nghe. Thành ra the Asian culture is so full of it. That's why the Asians really believe in rebirth to the Western Bliss Pure Land. Bởi có nhiều cái bằng cớ như vậy, thành ra người văn hóa ở Đông mình hay gì đó, nên quý vị phải bảo tồn cho cái đời sau. And this is the superior aspect, spirit contribution of Asian culture. So I hope the Asians will preserve it for their posterity, and I hope you Westerners who in the new country would take advantage of, and you yourself have your own experience. Thành hy vọng người Tây phương cũng có những cái hy vọng người Tây phương cũng có những cái kinh nghiệm như vậy để mà họ phát cái lòng tin. Because I hope you will, if you see that happening to the people you care, and you know it works. Những cái người quý vị thương yêu mà người ta được cái chuyện tốt như vậy thì quý vị phát lòng tin. Okay? And you will. I assure you, there will be many manifestations in this country. You'll see. Thành ra người Tây phương quý vị từ từ sẽ thấy cái trình độ tông bây giờ ở bên này. The Pure Land Dharma Door, the Pure Land School is in the US right now. Trình độ tông nó ở nước Mỹ rồi, không phải nước Tàu, không phải ở Việt Nam đâu. And that's why there will be a lot, of records like that in the US from Espanol speaking people. Còn cho những cái người có những cái dự kiện cho những cái người mà ngoại quốc, không phải như người Á Đông đâu. You see, okay? Because the Pure Land Dharma Door is very, very simple. You cannot believe unless you have confirmation. Cái lý do mà cái trình độ tông mình mạnh là tại vì có nhiều cái sự kiện quá để không thể tin được. Thành ra cái cõi cái xứ này since and this is in memory, in gratitude to my late master YongHua. Là cái này là thầy muốn ghi ơn lại cái ông sư phụ của thầy, ngài Tiến Hóa. He brought the Pure Land Dharma Door to the US. Ngài đem cái trình độ tống tới cái xứ Mỹ rồi. You don't have to go very far. Thì cũng cần visa nữa. Before you have to go to Vietnam, you have to go to India, to China to ask for help. Hồi trước khi ngài Tiến Hóa mà đem cái chánh pháp ở đây, khi muốn cầu cứu thì tốt nhất qua bên Trung Hoa mà cầu cứu, người ta giỏi dễ sợ. Bây giờ hả, người Trung Hoa chạy qua Mỹ để cầu cứu. Now, without bragging, the Chinese have to come to US to ask for help. Dễ sợ như vậy. Thành ra we're very lucky, we're so blessed. That is finally here. Now we can all take advantage of it. Thành chúng ta cái gì rất là phước báo rất là lớn để mà có thể hưởng được cái pháp môn trình độ ở đây nè. Okay? Any questions? I just wanted to
because of what he was saying, because of course I couldn't really, I'm just curious as to his point from if it was to come from a Christian perspective or whatever, would it be the same thing as grace and salvation, what he was talking about, being able to go through to the Pure Land instead of having to go through, just by mentioning, and it would be given through grace. What he talked about is not about that. He talked about confirmation from his own experience when he was in labor camp. And that's why I ignored it, because he related to his friends there. So it's too long a story to relate to you. But for your sake, it's not about salvation or races. It's about let me put it this way for you. If you don't believe what you heard tonight, when you die, then you believe. That's how it works, by the way. Thầy nói cái này quý vị nghe cho kỹ này. Listen carefully. Those who do not believe what I talked about in terms of the health, những cái người không tin thầy nói cái chuyện mà 49 ngày, cái chuyện làm con quỷ đó, okay? You may not believe me, okay? You don't have to believe me. I know. Why do I keep on talking about things that people have no proof of, and people will badmouth me and say this monkey is crazy, he keeps on scaring us, it's a scaremonger and all those things. Tại sao thầy kể những cái chuyện này, nói những chuyện này mà không có bằng chứng, để người ta trách thầy là ông thầy ông tiểu tăng này nói tầm bậy tầm bạ, nói toàn đi dọa người ta không, dọa hù người ta không. The reason I tell you is because even though you don't believe me right now, lý do thầy nói cứ nói hoài như vậy, tại vì thầy biết đó, mặc dù rất nhiều người không tin lời của thầy. Okay? But when you die, lúc quý vị chết đó, quý vị sẽ thấy những lời thầy nói đúng. You find out that what I told you is true. Then you become a ghost. You're the ghost here judge, and you suffer. You're hungry. You're cold. You're scared like hell. Okay, it's so frightening. You don't know what fear is like yet until you get there. Okay, and then I assure you, at that point in time, then you say, "Oops, he was right." Lúc đó đó, this is the nature of my work. Lúc đó đó thì quý vị phát một cái khởi một cái tư tưởng, nói sao? Nói là ý, ông thầy nó đúng, and then you fall. That's what happens. Before you go to the house, you say, "Oops, I blew it." And guess what? Because of that thought, the next time you hear me again, you say, "Aha, you're right. I believe you." Tại sao như vậy? Không phải ông thầy này khờ đâu. Tại vì cái việc khởi cái tư tưởng là ông thầy nó đúng, xong cái bị đọa, ok, bị lọt hố, xong lần sau nữa mà gặp thầy mà nói pháp nữa, cái vị ông thầy nói đúng, tôi nghe rồi, I heard it before, I heard him before. It rings a bell in here. Sau này nghe là lần thứ nhì nữa, lần đầu thì không tin, lần thứ nhì ông thầy nói đúng, là lúc đó tin ngay. See, we Buddhists very long-term strategic thinking. Phật giáo mình tính chuyện lâu dài dễ sợ lắm. You don't have to believe me right now, my Reina. Okay? You will believe me when you die. I assure you that. And then next time you have no more doubts. Lần sau quý vị gặp lại thầy nghe thầy. Lúc sau tại vì còn luân hồi bữa nào sẽ gặp nhau lại. Because if you still reincarnation will, I assure you I will see you again. A few more billion years. Bao nhiêu tỷ kiếp mình sẽ gặp nhau lại. It's not for sure, honey. I'm not going. I'm too busy. I don't have time to go to the field. Okay?
I will come back. I will find you. And I said, you see? And I explained this again. And he said, wow, beautiful lecture. Wow. Lần sau mà nghe là thích dễ sợ lắm, thích thú dễ sợ lắm. Ông thầy sao giảng hay dễ sợ. He said, this master, he can speak Dharma. He's, you know, I love the way he speaks Dharma. Why? Because you heard it before. Tại quý vị đã nghe rồi. Oh, we went to the hell the last time. Right? Like, oops, and then we are here. Okay. Speak for yourself. Well, you told me this. Okay? It's right there. And that's why the Buddhas and the monks keep on coming back. And because it's long-term work. It's not one time. Okay? Look at it this way. You meet a person for the first time. What are your chances you can sell them something right away? 21%. Virtually zero. Right? It takes several meetings. Many meetings, right? Same thing in Buddhism, trust me. I'm very patient. I say, I remember you. I say, I see you already. You look familiar, especially that boy there. You know, he ignores me right now. But he hears. Thành quý vị đừng tưởng, đừng tưởng chuyện mà hoằng pháp nó rất là lâu dài. Lần này em tin, lần sau sẽ tin. Lần sau nghe mọi người thấy thích ông thầy giảng hay, sợ sao nghe cái tin ngay lập tức. Tại sao vậy? Không phải lần đầu. Ok, ngay cái cậu nhỏ đó, mặc dầu đang chơi, even the little boy who's playing right now, it's going to his ears. Mặc dầu đang chơi không hiểu gì hết đâu, đã nghe rồi. And when he falls, the next time when he falls, oops. Yeah, I heard, you know, someone described this to me before. Thành ra cái vị đừng tưởng đem con đi tới chùa đó, mặc dầu nó không hiểu gì, để cái tiềm thức nó vẫn thâu thập được như thường. This is why even when we encourage people to bring children to the temple, even though they are not consciously aware, they don't understand what's happening, but the consciousness still registers. It's still there. The seeds are there. So it, you know, then next time, you know, he hears me, he'll be more receptive. Laura Elena too. I know right now. I said, I don't know about these Buddhist things. True or not? I know that. She's kind of skeptical, like her father. She adores her father. That's why whatever her father thinks, she thinks. Am I correct? Okay, so. That's normal. Okay, time is up. We need 10 more minutes, 8 more minutes to wrap it up. Xong rồi, mình nói hơi lâu dài tí, thầy xin lỗi. Mình bỏ 8 phút, 10 phút để mình làm cái lễ tí xíu cho nó xong. Okay, we wrap it up by producing a vow to be born to the Western Bliss Feeling. Okay. Trong cái chuyện mình làm, mình sẽ lập nguyện để mà đắc được vãng sinh. Okay. I know that lady there needs it very soon. Cái sư cô này cũng sắp cần cái lời rồi. Okay. All right. Please get the booklet and the music stand. You don't have to stay if you have to go.